Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta tiếp tục câu hỏi thứ 3 ở trong cái chùm series Yêu Con Tinh Tế. Cụ thể là vì sao có những bé chơi thì ngồi im ắng một mình, và có những đứa bé thì lại la hét, giành giật đồ chơi, hay thậm chí là đánh nhau. Đơn giản là vì đứa bé đó tính tình rất năng động. Thì nếu gặp trường hợp này, các bạn đừng có buồn mà hãy vui lên. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn đang có những thiên tài đó. Tư duy của những đứa bé này rất nhanh, và cái tốc độ xử lý neutron ở trong cái bộ não đó nó chạy rất là nhanh, cho nên là chúng dẫn đến là chúng rất là tăng động. Thì với một bộ não nhanh như vậy thì là một thiên tài. Vấn đề là chúng ta biết cách dạy dỗ và uốn nắn chúng để phát triển, phát huy cái tài năng đó hay không thôi. Cho nên là các bạn, nếu có đứa bé nào mà tăng động, hay là hay quậy phá, hay la hét, hay là không ngồi yên một chỗ đó, thì các bạn nên mừng, nên vui, chứ đừng có vì những cái lỗi lầm hay là những cái đồ vật gì đó mà chúng làm đổ vỡ đó, chúng ta buồn giận hay là la ó thì không nên. Đó, thứ nhất là mình khuyên như vậy. Kế đó là cái cách chơi cũng rất là quan trọng. Vì nếu chúng ta không có chỉ cho bé chơi như thế nào, thì nhiều khi chúng mày mò mà không có ra, thì thành ra đôi khi chúng bực bội. Thì có nhiều cách thể hiện khác nhau. Bé thì vứt đi không chơi nữa, bé thì la lên, bé thì thậm chí là đập đồ, đổ bể đồ chơi. Cho nên là các bạn đừng có phản ứng, hay là các bạn đừng có bắt phạt những cái vấn đề như vậy. Thì do là chúng ta không có hiểu được con em của chúng ta đó thôi. Đó, thì đó là những sơ bộ những cái vấn đề chúng ta cần lưu ý. Thì bây giờ để giúp cho bé chơi một cách hòa quyện hơn, tăng cái sự nối kết hơn, thì chúng ta phải chơi với trẻ, cũng như là dạy cho trẻ share đồ chơi với nhau, với các anh em hay là các bạn cùng với nhau. Mỗi một mình sẽ mình sẽ phân công ra, mỗi một người sẽ chơi những cái trò chơi gì, theo từng sở thích của bé, theo tính tình của bé. Đó. Rồi có những cái trò chơi thì chúng ta chơi giúp. Đó, thì để tránh cái trường hợp là mỗi bé thì có bé thì lại ngồi không, còn có bé thì lao ó ôm sòm, nó là vậy. Rồi, sơ bộ đó là những cái yếu tố cũng như là cái sự thắc mắc tại vì sao con trẻ có những cái hành động như vậy. Kế đến là chúng ta tìm cái hướng giải quyết. Thì mình cũng đưa nhẹ một cái hướng giải quyết, các bạn có thể xem qua. Chúng ta đối với những bé mà năng động như vậy đó, thì chúng ta cố gắng tạo ra những cái trò chơi nó mang tính nhóm, từ 2 người 3 người trở lên. Thì như vậy đó thì sẽ có được, thứ nhất là cái sự kết nối với nhau, cũng như là nó lan tỏa bớt đi cái nguồn năng lượng mãnh liệt ở trong đứa bé đó. Rồi khi chúng ta chơi đó thì chúng ta phải chỉ cho chúng chơi cách bảo vệ cái đồ chơi như thế nào đó, rồi chỉ cho chúng cách chi tiết hơn với những món đồ lắp ráp đó, hoặc là những cái chi tiết tranh ảnh mà khi vẽ thì chúng ta cần phải lưu ý, thì để giúp cho trẻ, kích thích cho trẻ cái sự tò mò, sự tinh tế. Thì
chúng sẽ bớt đi sự năng động đó, để mà không có làm phiền đến những người khác nếu là chúng ta ở nhà có đông trẻ. Còn nếu là anh em thì cứ thoải mái thôi, chúng ta cứ chơi thoải mái. Nhưng mà chúng ta phải để ý những bộ não thiên tài đó, thì bao giờ chúng cũng rất là linh hoạt, rất là xéo sắc. Việt Nam chúng mình hay gọi là xéo sắc. Cho nên là chúng ta phải để ý tới đây không phải là cái lỗi ở trong một số cái lỗi thường gặp của các bậc phụ huynh khi dạy dỗ bé, mà đối với một vài phụ huynh thì nó là lỗi, nhưng mà đối với mình thì mình thấy đây là trường hợp cũng thường xuyên xảy ra nên nêu cho các bạn thôi. Chứ thực ra với mình nghĩ thì nó không phải là cái lỗi đâu, nó là cái tính cách thôi, nó là một sự thể hiện tính cách, đó là tạo một cái sự thu hút, giống như những đứa bé khi mà nó còn bé vậy. Vì sao chúng khóc? Vì có đôi khi chúng ăn rồi, chúng tắm rồi, chúng được bú sữa no nê rồi, nhưng mà chúng vẫn khóc là tại vì sao? Đơn giản là chúng muốn gây sự chú ý, gây sự thu hút mọi người xung quanh về chúng, đơn giản như vậy thôi. Thì lớn hơn thì cái hành động khóc la đó nó sẽ bớt đi và nó thay bằng những hành động khác, đó là la lên, cười lớn lên, nhảy nhót, đập phá gì đó vân vân. Thì đó là một sự phát triển thôi, chứ nó không phải là một cái lỗi gọi là nguy hiểm hay là chúng ta phải để tâm. Nhưng mà đây là những cái trường hợp thường xảy ra mà đôi khi nó làm phiền toái đến các bậc phụ huynh còn trẻ đó, không có nhiều sự kinh nghiệm để xử lý, thì mình nêu ra. Chứ nó không, mình nhắc lại là đối với riêng bản thân mình, theo quan điểm cá nhân thì nó không phải là cái lỗi gì đâu nó là như vậy. Thì hôm nay chúng ta trao đổi nhẹ về một cái vấn đề. Chúc các bạn thành công.